Cả làng ai cũng biết em là con cô sáu chú tám ở nhà. Xin trong gia đình nhạc cô dung ngắm đó là phần nghèo như ánh sáng da ngồng mà đeo bông theo chỉ có trong lòng. Tháng nhớ năm chờ tình ta hoa trăng nhà thơ. Này cô em gái, con nhớ anh không? Con ông ba hồng tuyết trai. Giờ em đã lớn, đến tối nay chồng biết bao anh đang mơ mộng. Một là em cưới anh, còn không anh sẽ canh nhà nhà trai bước dâu anh sẽ câu dẫn đông mình tới. Làm em say tua đưa, làm em ngủ tới trưa để đàn trang thôi bước dâu đường. Cả làng ai cũng biết em là con cô sáu chú tám ở nhà. Sinh trong gia đình nhà cửa nhung nhóm đó là phố đồ
xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho đứa em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai bưng mâm, coi bói ngày ngày hài lòng. Nàng mời anh tới, anh đón em về cách tình trăm năm. Yêu nhau thì phải xin phép với nhau sao cho tình nghĩa trước sau mặn mà, đẹp lòng của bác mẹ cha, dâu hiền ghẻ thảo mới là đạo con. Và đúng là nhà sập sinh nhà vui quá vui, thì cứ mừng nguyên ương sẵn rồi, lễ ra mắt tay trong tay chiếc nhẫn sinh kết duyên đôi mình. Và không để quý vị phải chờ lâu nữa, và ngay bây giờ chính là thời khắc đẹp nhất mà mọi người đang mong đợi. Xin mời tất cả quý vị cùng chúng ta hãy cùng hướng mắt về phía cổng hoa, phía lễ đài, và hãy nổ với chàng pháo tay thật lớn thật dài để lấp đầy không gian hạnh phúc ấm áp ngày hôm nay, cùng chào đón hai nhân vật chính
Một lần nữa xin mời chú rể Nghĩa An, cô dâu Ngọc Nhi tiến về lễ đài. Một tràng pháo tay làm gì để cùng chúc mừng đông dương từ tất cả quý vị. Bàn tay nắm lấy bàn tay, dìu nhau đi đến lâu đài tình yêu. Nơi ấy hoa nở trên cây, rồi ta thay mộc bên nhau suốt đời. Hình ảnh đẹp đông dương ương, chú rể Nghĩa An, cô dâu Ngọc Nhi. Một lần nữa, đông dương xin được ra mắt toàn thể quý vị. Xin mời ương cúi đầu kính chào quý vị và khách. Một tràng pháo tay đồng nhiệt để cùng chúc mừng đông dương ương thưa tất cả quý vị. Vâng, cảm ơn toàn thể quý vị quý rất là nhiều. Và kính thưa toàn thể quý vị quý thân mến, thì đông dương có được ngày vui hạnh phúc như ngày trọng đại hôm nay cũng chính là nhờ công ơn sinh thành dưỡng dục của các đấng sinh thành, các bậc làm cha làm mẹ. Và tiếp theo đây chúng tôi cũng xin được trân trọng kính mời lên sân khấu sự hiện diện chủ hôn họ nhà gái là song thân của cô dâu. Một lần nữa xin mời ông Nguyễn Văn Tâm và bà Trần Thị Sa là song thân của cô dâu, xin mời bà cùng tiến về lễ đài. Một tràng pháo tay thật đồng nhiệt để cùng chào đón song thân của cô dâu thưa tất cả quý vị. Vâng, và kính thưa toàn thể quý thân mến, một lần nữa sự hiện diện ngay sân khấu lúc này chính là một hình ảnh đẹp, một đại gia đình hạnh phúc. Một lần nữa, đại gia đình hạnh phúc xin được ra mắt toàn thể quý vị. Xin mời đại gia đình cúi đầu kính chào quý vị và khách. Một tràng pháo tay đồng nhiệt để cùng chúc mừng đại gia đình hạnh phúc thưa tất cả quý vị. Để bắt đầu cuộc sống hạnh phúc hôn nhân bền vững, xin mời Đông Nguyên Ngương hãy cùng san sẻ những khởi lòng với tình yêu với nghi thức rót rượu champagne mừng hạnh phúc. Xin mời Đông hãy cùng tiến về phía tháp rượu champagne. Xin mời Đông Nguyên. Ta đã gặp nhau, đó chính là duyên. Cuộc đời này mấy khi gặp được người thích như vậy. Duyên đã đẹp đôi thế, nợ cùng sẽ có thôi. Vậy thì hãy nắm tay, mình cùng xây đắp tương lai. Em chờ ngày chi, đừng nhiều nghĩ suy. Gặp được người hiểu nhau, môi sẽ luôn nở nụ cười. Hãy nắm chặt tay anh, ngay từ giây phút này. Ta sẽ đi với nhau, phiêu du đến cuối chân trời. Ta sẽ yêu mãi yêu, rồi ta sẽ thương mãi thương. Hạnh phúc đó em sẽ mãi có. Mọi gian khó cứ để anh lo. Trời đã ban duyên, kiếp này chẳng có kiếp sau. Mình đừng lạc mất nhau nhé em. Ta sẽ yêu mãi yêu, rồi ta sẽ thương mãi thương. Anh xin hứa trọn đời sẽ nguyện mãi mãi chỉ có em thôi. Hạnh phúc trăm năm, pháo hồng ngày mình kết đôi. Ta trọn vẹn chữ duyên nợ thôi. Xin mời chú chia được quà, xin mời cô chú nhận chủ cho ngươi ạ. Cùng tay vào nhau kia nào. Thành ly nâng ly thật cao, 1, 2, 3 chúng ta tới cùng chúc mừng đông ứng như là gia đình chúng ta được không ạ? Ly đâu quý vị ơi. 1, 2, 3 vô. Đời chờ đến chào nào tới. Đời chờ như vậy. Duyên đã đẹp đôi thế, nợ cùng sẽ có thôi. Vậy thì hãy nắm tay, mình cùng xây đắp tương lai. Em chờ ngày chi, đừng nhiều nghĩ suy. Gặp được người hiểu nhau, môi sẽ luôn nở nụ cười. Hãy nắm chặt tay anh, ngay từ giây phút này. Ta sẽ đi với nhau, phiêu du đến cuối chân trời. Ta sẽ yêu mãi yêu, rồi ta sẽ thương mãi thương. Hạnh phúc đó em sẽ mãi có, mọi gian khó cứ để anh lo. Trời đã ban duyên, kiếp này chẳng. Cô dâu chú rể hôn nhau và cô bác cùng nhau chúc mừng. Ngày xưa khi mới quen nhau muốn hôn một cái ngại ngùng đáng lo, bây giờ đã vợ thành chồng hãy hôn cho đã thỏa lòng vui đây. Và ngày hôm nay thì đông hôn nhau được sự cho phép của ông bà cha mẹ, được sự chứng kiến với toàn thể thì bà đã. Chú rể này hãy cùng quý vị ơi, một tràng pháo tay đồng nhiệt để cổ vũ cho đương đúng không ạ? 1, 2, 3 bắt đầu. Ta sẽ yêu mãi yêu, rồi ta sẽ thương mãi thương. Hạnh phúc đó em sẽ mãi có, mọi gian khó cứ để anh lo. Trời đã ban.
chẳng có kiếp sau, mình đừng lạc mắt nhau nhé em. Vì đồ phải sang sông, tất nhiên em lấy chồng cho thỏa lòng mong ước ước mong đêm ngày. Kính thưa quý vị ơi, thì ngày hôm nay chú rể Nghĩa An cô dâu Ngọc Nhi đã chính thức lên vợ thành chồng trong buổi tiệc ngày hôm nay. Có một buổi tiệc vui tươi, ngon miệng, tràn đầy hạnh phúc. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn. Và chị ba cô tư anh sáu hai.
hai nhà. Đầu năm vui đám cưới, xuân về nhà nhà yên vui. Trai đưa sang kiều vàng dù che cô dâu, ôi xôn xao khắp xóm làng ta hát vàng khúc ca rộn ràng. Kìa cô dâu đẹp xinh còn anh chú rể hiền ngoan, yêu nhau mới dài lâu dấu bao gian nan một lòng. Ru mừng cùng nâng ly bôi họ hàng về đây chung vui, đôi tân lan duyên thắm tình quê mãi bên nhau trọn đời. Ai dèo chỉ soi tơ hồng, ta nên vợ chồng đồng lòng. Ta càng biến đông mũi mặn gừng cay, anh ơi em vẫn thương hoài. Đầu năm sinh con gái, son sắc thủy chung. Chúc mừng chị ba, cô chú anh sáu hai nhà. Đầu năm vui đám cưới, xuân về nhà nhà yên vui. Ai yêu chỉ soi tơ hồng, ta nên vợ chồng đồng lòng. Ta càng biến đông mũi mặn gừng cay, anh ơi em vẫn thương hoài. Đầu năm sinh con son sắc thủy chung. Chúc mừng chị ba, cô chú anh sáu hai nhà. Đầu năm vui đám cưới, xuân về nhà nhà yên vui. Đầu năm hoa lá xôn xao nở như đón chào, nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào. Phận nghèo trong dáng ước ao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đầu ngỏ lời thì nên dai ngỡ. 12 con giáp em đây cầm tinh quý mùi, cầm tay anh đoán năm nay. Có tâm lòng, có chiếc chùa
chút ly rượu vui, có anh có em kề bên, ông tớ cách duyên đôi mình, gái mắm anh qua nhà cùng chào ca rước em về dinh. Ngày năm mới đã đến, ngàn vầng xuân đang sang mênh mang, 30 pháo hoa tưng bừng, lòng nôn nao chút ly rượu vui, có anh có em kề bên, ông tơ cách duyên đôi mình, ra nhiên mắm anh qua nhà cùng trao ca rước em về dinh. Thương đôi lời đinh ưa đời đinh xưa ngàn câu chúc, ông em cùng bước đến khi bắt đầu đón xuân có nhau kề bên, gió mây hát tan đôi lời, năm nay tính cho sau này mình ăn Tết trong cứ được không? Ôi trời tài bên người yêu, gái
sắc thế gian ai sánh bằng. Nhưng trên đời ai cũng thế, sao có những chuyện lạ kỳ. Anh thương lắm những câu chuyện hẹn hò, trai gái bên dòng sông con đò, nghe đường tình chắc hoa hết miền Tây. Anh thương sao những giọt mồ hôi tuôn rơi trên đôi má hồng, để cho đời nó ấm đơm bồng. Hỡi cô nàng hai lúa xinh, về đây suốt đời bên nhau. Dẫu cho ai cười chi, ta bình tự duyên thắm màu. Ta xây đời trên đồng khô, lúa chín sẽ ra đi khắp miền. Xin cha mẹ xem tháng tốt, ngày lành cho hai đứa nên duyên. Xe chán ngán biết bao nhiêu dối lừa, thì anh về đây mới thấy thương em giấy dầu nắng mưa. Biết bao người con gái mang tình yêu đến tặng cho anh, dẫu anh không đẹp trai, biết bao cô nàng khen anh có tài. Từ khi quen anh phút ban đầu, cuộc sống em khác xưa nhiều lắm. Cho em cảm nhận tình yêu lớn lên đôi thay từng ngày. Em biết quý trọng từng giây phút khi có anh bên cạnh. Tìm được anh là điều vô giá nhất trong em hằng mong. Ở bên anh bao muôn phiền lo lắng trong em tan biến hết, chỉ có nụ cười hạnh phúc ở trong trái tim mà thôi. Em đã nhắm mắt lại nhận lời đính hôn của anh thật lòng. Vòng tròn tình yêu của chiếc nhẫn cười sẽ minh chứng tình yêu em dành cho anh. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời anh, cho anh cuộc sống mới đầy ấp tiếng cười rộn vang, cho em sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về, cho em ngàn nụ hôn chắp cánh ước mơ bay thật xa. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời anh, dẫu vui buồn gian khó hai ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ hai đứa quay cuối đầu có không? Cho anh cuộc sống mới đầy ấp tiếng cười
Trầu cau ăn với một chút vôi thì tạo được một màu đỏ hồng như màu son. Màu đỏ biểu tượng cho sự chung thủy. Trong dân gian vẫn truyền khẩu với nhau, miếng trầu ăn kết làm đôi, lá trầu là vợ, cau tươi là chồng. Trầu xanh, cau rắn, chay hồng, vôi pha với nghĩa, thuốc nồng với duyên. Với người con gái, trầu cau được xem là biểu tượng của sự tiếp đón danh giá, để họ tự hào suốt đời. Cùng về đây đi đón cô dâu, cười đúng
chung là hai xóm chung một nhà. Từ bà Mai cho tới thông gia, rượu càng say cho ấm thêm cái tình này. Họ hàng xa cũng quá ra một nhà ta. Miền quê có chi cho rườm rà, này bồn bông mình đem cái thuyền hoa. Rập thì cây trái sen lá dừa, một ngày vui gái trai cùng say. Yo, tôi là dân miền Tây nha, vui thì đâu có say nè. Năm bảy ly như vậy thì đâu có gì mà tôi phải ngán. Cứ là nhậu tới sáng, hát là tôi xả láng. Ông bà cô chú bác anh chị bạn bè một hai ba vô nha. Sáng sớm là nghe trống chiêng tưng bừng, từ làng trên xóm dưới đền rang. Nào xuồng ghe cho tới mai cài, cùng về đây đi đón cô dâu. Cưới đúng là hai xóm chung một nhà, từ bà Mai cho tới thông gia. Rượu càng say cho ấm thêm cái tình này, họ hàng xa cũng quá ra một nhà ta. Miền quê có chi cho rườm rà, này bồn bông mình đem cái thuyền hoa. Rập thì cây trái sen lá dừa, một ngày vui gái trai cùng say. Một ngày vui gái trai.